AI trò chơi đốt tiền hoặc bị đào thải. Khi công suất AI tăng cao, các ông lớn chi hàng tỷ USD để xây dựng các mô hình ngôn ngữ, còn công ty nhỏ thì phải quy hẹp quy mô. Tháng 6 năm ngoái, Inflection AI thu hút khi lên như diều gặp gió, được thành lập bởi các cựu nhân viên Google DeepMind. Inflection AI nhanh chóng huy động được 1,3 tỷ USD từ Microsoft và các tỷ phú như Bill Gates, Hoffman và Eric để phát triển chatbot riêng. Nhưng chưa đầy một năm sau, gió đã đổi chiều. Giữa bốn hai đồng sáng tạo là Suleiman và Carey rời khỏi Inflection AI để gia nhập Microsoft. Trong đó, ChatGPT và các chatbot khác thực tế cũng chưa thể tìm được chỗ đứng vững chắc. But less than year, the WinChat director in my Avery, co-founder Mozilla, and Karen left Inflection AI to join Microsoft. Meanwhile, ChatGPT and other chatbots have not actually been able to find a sole foothold. Các công ty công nghệ lớn đang chi hàng tỷ USD trên cách mạng của đua AI và chưa có dấu hiệu dừng lại. Trong báo cáo tình hình tài chính tuần này, Google và Microsoft và Meta đều nhắc đến khoản đầu tư khổng lồ vào việc AI. Vào 24 tháng 4, thì Meta tuyên bố chi 10 tỷ đô la Mỹ mỗi năm cho trí tuệ nhân tạo trong vòng 10 năm tới. Một ngày sau, giám đốc tài chính Rod của Google cho biết công ty sẽ đầu tư 12 tỷ đô la Mỹ trở lên vào cuối quý năm nay, phần lớn để xây dựng trung tâm dữ liệu mới. Giám đốc tài chính Microsoft Amy Howe cũng cho biết hãng đã chi 14 tỷ đô la Mỹ trong quý gần nhất và sẽ tiếp tục bổ sung trong thời gian tới. Và theo Bloomberg, các công ty công nghệ lớn đã đổ tiền cho nghiên cứu và phát triển AI từ nhiều năm trước khi OpenAI tung ra ChatGPT vào cuối năm 2022. Tuy nhiên, thì thành công bất ngờ của chatbot khiến họ buộc phải tăng chi tiêu. Invest also spent large sum of money on AI, according to research company Pittsburgh globally. Venture capital investment in AI research billion USD in the first 3 months of a year. In increase of to the last quarter,